Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế ngày 3 tháng 12 của FBNC với những thông tin nổi bật sau đây. Khu vực Đông Nam Á đang gia tăng sức nóng với nước cờ mới của các siêu cường, chẳng hạn như Mỹ tính chuyện dang binh khắp khu vực để trói tay Trung Quốc. Trong khi đó, ASEAN và Nga đang lần đầu tiên tập trận hải quân chung. Hai bên muốn nhắn gửi gì tới Mỹ và Trung Quốc? Có phải Moscow sẽ không ngồi yên để cho Washington và Bắc Kinh bá quyền trên Thái Bình Dương? Liên quan tới Đài Loan, cựu Tổng thống Donald Trump bất ngờ dự báo thời điểm Trung Quốc ra tay thâu tóm hòn đảo tự trị. Trong khi đó, nguồn tin thân cận cho biết tướng lĩnh hàng đầu Mỹ-Trung sắp họp bàn về Đài Loan và kiểm soát vũ khí hạt nhân. Nhật-Trung bùng lên căng thẳng sau phát biểu của cựu Thủ tướng Abe về Đài Loan. Nhìn xa hơn, cục diện đấu đá ba siêu cường có lẽ sẽ còn xoay chuyển nhanh chóng khi không quân Mỹ để lộ điểm yếu chí mạng trước kho vũ khí Nga-Trung. Một số tin tức đáng chú ý tiếp theo. Một bộ trưởng Úc bị yêu cầu từ chức vì cáo buộc lạm dụng tình dục. Bang Queensland vật lộn với lũ lụt nghiêm trọng. Liên Hợp Quốc cảnh báo một nửa dân số Myanmar có thể lún sâu vào đói nghèo tuyệt vọng. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Hôm 1 tháng 12, trong một hội thảo trực tuyến về sự hiện diện của quân đội Mỹ ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, Bộ trưởng Lục quân Mỹ Christine Wormuth đã trao đổi với Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế của Washington rằng Hoa Kỳ mong muốn có thể tiếp cận và thiết lập nhiều cơ sở quân sự hơn ở Đông Nam Á để có thể dàn thế trận rộng khắp và linh hoạt hơn trong trường hợp bùng nổ cuộc xung đột vũ trang trong khu vực. Trong tương lai gần, Mỹ cùng các đồng minh và đối tác nên cân nhắc hiện thực hóa định hướng trên vì lợi ích của các bên. Trong đó, Washington cần có được những góc nhìn thực tế về các địa điểm mà Mỹ có thể đặt căn cứ và những thách thức đặt ra là gì, nữ bộ trưởng nói. Theo Nikkei Asia, Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ từ lâu cũng đã mong muốn dàn trải lực lượng ở khu vực này để nâng cao khả năng kiềm tỏa các hành động quân sự ngày càng quyết đoán của Trung Quốc. Tuy nhiên, điều này không hề dễ dàng. Hiện chính quyền Tổng thống Joe Biden đang phải đau đầu tìm cách thuyết phục các đồng minh và đối tác trong khu vực tiếp nhận và tạo điều kiện để quân đội Mỹ hiện diện trên lãnh thổ. Theo bà Wormuth, một trong những ưu tiên của quân đội Hoa Kỳ ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương là triển khai các tên lửa tầm xa trên mặt đất, bao gồm vũ khí siêu thanh tầm xa, tầm trung và tên lửa tấn công chính xác. Với các khí tài trên, chúng ta có thể ngăn chặn hỏa lực trên các tuyến đường liên lạc trên biển, áp chế hệ thống phòng không của đối phương và triển khai hỏa lực đối phó với các mục tiêu di động. Nữ bộ trưởng diễn giải và cho biết đây là những nội dung mà Mỹ sẽ thảo luận với đồng minh và các đối tác trong khu vực. Khả năng mở rộng các căn cứ ở Đông Nam Á sẽ phụ thuộc vào các cuộc đàm phán do Bộ Quốc phòng và Bộ Ngoại giao Mỹ chủ trì. Điều quan trọng là Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin cần đạt được nhiều tiến bộ trong các cuộc đàm phán tăng cường hợp tác quốc phòng như điều đã làm với Philippines, theo bà Wormuth cho biết. Nga và ASEAN đang tập trận hải quân lần đầu tiên từ thứ Tư đến thứ Sáu tuần này. Cuộc tập trận quy tụ chiến hạm của 7 trong 10 nước thành viên ASEAN, còn phía Nga triển khai tàu khu trục đô đốc Bataliyab thuộc hạm đội Thái Bình Dương. Nội dung tập trận bao gồm hình thức trực tuyến và tác chiến trên biển ở vùng nước ngoài khơi Bắc Sumatra của Indonesia. Đại sứ Nga tại ASEAN Alexander Ivanov cho biết, cuộc tập trận nhằm đảm bảo hòa bình, ổn định và thịnh vượng khu vực. Chúng ta đang mở ra một trang mới trong mối quan hệ đối tác chiến lược. Theo Nikkei Asia, cuộc tập trận đầu tiên giữa Nga và ASEAN diễn ra giữa muôn trùng sóng gió ở khu vực. Nhiều quốc gia Đông Nam Á có tranh chấp trên biển với Trung Quốc, trong khi Bắc Kinh đã nêu yêu sách chủ quyền phi lý đối với phần lớn diện tích Biển Đông. Đồng thời, một số nước như Indonesia cũng bày tỏ quan ngại đối với Hiệp ước An ninh AUKUS, cho phép Mỹ và Anh chia sẻ công nghệ tàu ngầm hạt nhân với Úc. Được biết, Nga cũng là một trong những nước chỉ trích gay gắt nhất AUKUS nói riêng và sự hiện diện tăng cường của phương Tây nói chung ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Các nhà phân tích nhìn nhận, cuộc tập trận lịch sử của Moscow và các nước ven Biển Đông có những ý nghĩa sâu xa. Colin Koff, chuyên gia nghiên cứu an ninh hàng hải tại Đại học Kỹ thuật Nanyang, Singapore cho biết với Nikkei rằng, dù cuộc tập trận Nga và ASEAN không tập trung vào nội dung chiến đấu căng thẳng, nhưng nó thể hiện nhiều mối bận tâm của khối các nước Đông Nam Á. Ông Koff nói, Nga là một cường quốc ở cạnh bên và quan trọng đối với ASEAN. Việc tập trận chung với Nga cho thấy ASEAN đang muốn hợp tác an ninh với mọi cường quốc trên thế giới. Các nước ASEAN hy vọng Nga sẽ quan tâm nhiều hơn về tình hình khu vực.
Moscow trong 2 thập kỷ qua đã dần tìm lại vị thế quân sự hùng mạnh như thời Liên Xô. Từ năm 2000 đến 2019, Nga bán 10,7 tỷ đô la Mỹ giá trị vũ khí đến các nước Đông Nam Á, theo dữ liệu của Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm. Con số ấn tượng này biến Nga trở thành nhà cung cấp vũ khí lớn nhất khu vực. Trong những năm gần đây, Nga cũng tham gia tập trận chung với Việt Nam, Lào và Brunei. Trong hội nghị thượng đỉnh trực tuyến ngày 28 tháng 10, Nga và ASEAN đã ký kế hoạch hành động toàn diện, mở rộng hợp tác từ 2021 đến 2025. Phát biểu trong sự kiện, Tổng thống Vladimir Putin khẳng định thắt chặt quan hệ với Đông Nam Á luôn và sẽ là ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Nga. Grigory Loskhin, chuyên gia hàng đầu tại Viện Hàn lâm Khoa học Nga cho biết, Đông Nam Á ngày càng quan trọng với Moscow khi Điện Kremlin tìm cách phát triển kinh tế ở vùng Viễn Đông. Sự hợp tác với khu vực châu Á-Thái Bình Dương mang ý nghĩa chính trị quan trọng giữa bối cảnh hiện tại khi phương Tây vẫn đang trừng phạt chúng tôi. Ông Loskhin nói, nhắc đến các biện pháp trừng phạt kinh tế mà Mỹ và đồng minh đã áp đặt sau khi Nga sáp nhập bán đảo Crimea. Nhìn rộng hơn, Moscow giữ quan điểm rằng Mỹ có nhiều động thái quân sự ở Đông Nam Á, đe dọa sự ổn định khu vực. Vào tháng 6, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu chỉ trích Mỹ vì triển khai các nhóm tác chiến tàu sân bay đến châu Á-Thái Bình Dương, cáo buộc điều này tạo ra nguy cơ xung đột vũ trang ngoài ý muốn. Mặt khác, Nga cũng không vui khi Bắc Kinh tăng cường quân sự hóa các đảo nhân tạo trên Biển Đông. Chuyên gia Loskhin cho rằng không chính trị gia nào ở Moscow muốn nhìn thấy sự bá quyền của Mỹ hay Trung Quốc ở giải đất Đông Nam Á có vị trí chiến lược quan trọng. Chuyển sang những tin tức đáng chú ý về vấn đề Đài Loan. Trong cuộc phỏng vấn mới đây với cựu đại biểu Nghị viện châu Âu Nigel Farage, cựu Tổng thống Donald Trump cho biết nước Mỹ hiện giờ đang có vị thế yếu kém nhất trong cuộc đối đầu với Trung Quốc và không còn được tôn trọng. Ông Trump cho rằng Bắc Kinh ngày càng gây sức ép mạnh mẽ cho Đài Bắc từ khi Nhà Trắng đổi chủ vào tháng 1 năm nay. Tôi có thể khẳng định với ông rằng đã không có chiếc chiến cơ Trung Quốc nào bay qua Đài Loan. Khi tôi còn là Tổng thống, chúng ta không cần phải bàn bạc lo ngại về Đài Loan, không giống như tình hình hiện nay, ông Trump bày tỏ. Trên thực tế, máy bay chiến đấu của không quân Trung Quốc đã xâm phạm vùng trời Đài Loan ít nhất 2 lần trong nhiệm kỳ cựu Tổng thống Trump, đều diễn ra vào tháng 9 năm 2020. Kể từ đó, Bắc Kinh đã tăng cường chiến thuật chiến tranh vùng xám gần như mỗi ngày, đều đặn cử máy bay tiến vào vùng nhận dạng phòng không ATIZ của hòn đảo tự trị, nhằm bao bon sức lực binh sĩ và làm tổn hao khí tài của Đài Loan. Cá biệt, Trung Quốc đã cử khoảng 200 máy bay xâm nhập ATIZ Đài Loan chỉ trong vỏn vẹn 5 ngày đầu tháng 10. Ông Trump dự đoán Trung Quốc sẽ sớm động thủ với Đài Loan. Tổng thống Mỹ thứ 45 nhận định, tôi ẵn chừng Trung Quốc sẽ đợi sau sự kiện Olympics và một điều gì đó sẽ xảy ra. Ông Trump bày tỏ lo ngại cho an nguy của Đài Loan, nói rằng hàng loạt máy bay ném bom đã liên tục vây hãm phía trên hòn đảo yêu dân chủ này. Trong bài phỏng vấn với cựu quan chức Anh Quốc, ông Trump cho biết, nhiều người nói rằng tôi rất giỏi dự báo những vấn đề quan trọng. Ông Trump trong nhiệm kỳ của mình đã thể hiện quan điểm cứng rắn với Bắc Kinh và nhiệt tình hậu thuẫn Đài Loan. Thái độ này vẫn tiếp nối xuyên suốt trong chính quyền Tổng thống Joe Biden. Trung Quốc và Mỹ đang chuẩn bị cho cuộc họp giữa tướng lĩnh hàng đầu hai nước, dự kiến tập trung thảo luận về căng thẳng ở eo biển Đài Loan và cuộc chạy đua phát triển vũ khí siêu vượt âm có sức sát thương mạnh mẽ nhất. Như vậy, sau cuộc họp thượng đỉnh đầu tiên giữa Chủ tịch Tập Cận Bình và Tổng thống Joe Biden, quan chức quốc phòng hai nước cũng họp bàn để thống nhất chung một số vấn đề. Theo nguồn tin nội bộ cho biết với tờ South China Morning Post, cuộc họp sẽ có sự tham gia của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin. Ở phía Trung Quốc, Phó Chủ tịch Quân ủy Trung ương Hứa Kỳ Lượng và Bộ trưởng Quốc phòng Ngụy Phượng Hòa sẽ tham dự. Nguồn tin nói thêm, cuộc họp sắp tới nằm trong thỏa thuận chung giữa ông Tập và ông Biden. Hai nhà lãnh đạo đã yêu cầu tướng lĩnh hai nước tổ chức đối thoại. Chi tiết cuộc họp vẫn chưa được quyết định, nhưng hai bên đang cân nhắc điện đàm trực tuyến vào đầu tháng 1. Được biết, quan chức quân sự của Mỹ đã tìm cách duy trì kênh đối thoại với phía đồng nghiệp Trung Quốc để ngăn cản nguy cơ xung đột. Tuy nhiên, cơ hội đối thoại vẫn chưa có do hai bên bất đồng về ai mới là người đồng cấp với Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin. Mỹ xúc tiến cuộc gặp với Thượng tướng Hứa Kỳ Lượng, lãnh đạo cấp cao thứ hai của Quân ủy Trung ương sau ông Tập Cận Bình. Tuy nhiên, phía Bắc Kinh cho rằng Bộ trưởng Ngụy Phượng Hòa chính là người đồng cấp với tướng Austin. Một trong những tiêu điểm đối thoại sẽ là về vấn đề an ninh ở eo biển Đài Loan. Mặc dù Mỹ-Trung thiếu tin tưởng và gia tăng đối đầu trên Biển Đông cũng như Biển Hoa Đông, tuy nhiên nguồn tin cho biết tướng lĩnh hai nước đang có chiều hướng dịu giọng hơn. Một người am hiểu vấn đề nói với tờ South China Morning Post rằng quân đội Trung Quốc đã lên tiếng ôn hòa hơn khi các tàu chiến Mỹ đi qua eo biển Đài Loan. Họ nhận thấy đó là tuyến đường thủy quốc tế, giúp cắt ngắn 1/3 quãng đường từ Biển Đông đến căn cứ của Mỹ ở Nhật Bản. Mặt khác, Washington cũng hối thúc Bắc Kinh thảo luận về kiểm soát vũ khí. Bộ trưởng Không quân Mỹ Frank Kendall hôm thứ Ba nói với Reuters rằng Trung Quốc đã thử phương tiện lướt siêu vượt âm có thể chọc thủng lá chắn phòng thủ tên lửa của Mỹ.
Washington gần đây liên tục hối thúc Bắc Kinh tham gia đối thoại kiểm soát vũ khí ba bên giữa Mỹ, Trung, Nga. Một nguồn tin cho biết quan điểm của Trung Quốc là việc kiểm soát vũ khí nên được thảo luận ba bên và hai siêu cường hàng đầu thế giới về hạt nhân là Mỹ và Nga cần thể hiện cam kết của họ, đồng thời đảm bảo với Trung Quốc rằng an ninh của nước này không bị đe dọa nếu tham gia vào hiệp ước kiểm soát vũ khí mới. Trung Quốc được cho là sở hữu khoảng 350 đầu đạn hạt nhân, nhưng có thể tăng lên gấp 4 lần vào năm 2030. Mỹ hiện có 3.800 đầu đạn hạt nhân. Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm thứ Tư ngày 1 tháng 12 đã triệu hồi khẩn cấp đại sứ Nhật Bản ở Bắc Kinh, ông Hideo Tarumi, ngay sau khi Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe khẳng định Tokyo và Washington sẽ không khoanh tay đứng nhìn nếu Trung Quốc tấn công Đài Loan. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao kiêm trợ lý Ngoại trưởng Trung Quốc Hoa Xuân Oánh gọi phát biểu của ông Abe là sai lầm, vi phạm nguyên tắc cơ bản trong mối quan hệ Trung-Nhật. Sự việc vẫn còn chưa dừng lại ở đó. Đến thứ Năm ngày 2 tháng 12, Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Hirokazu Matsuno cho biết Tokyo không đồng tình với hành động của Trung Quốc vì chính phủ Nhật không can thiệp vào những ý kiến quan điểm đến từ bên ngoài nội các. Căng thẳng mới nhất giữa hai nước hàng xóm Trung-Nhật bùng lên khi ông Abe phát biểu thẳng thắn tại diễn đàn do Viện Nghiên cứu Chính sách Đài Loan tổ chức vào hôm 30 tháng 11. Cựu Thủ tướng nhấn mạnh quần đảo tranh chấp Senkaku hiện do Tokyo kiểm soát cùng với các đảo Sakishima và Yonaguni chỉ cách Đài Loan khoảng 100 km. Vì vậy, một cuộc xâm chiếm Đài Loan có thể đe dọa nghiêm trọng Nhật Bản. Ông nói tình huống khẩn cấp của Đài Loan là tình huống khẩn cấp của Nhật Bản. Vì vậy cũng tạo ra tình huống cấp bách cho Liên minh Mỹ-Nhật. Những người ở Bắc Kinh, đặc biệt là Chủ tịch Tập Cận Bình, phải hiểu rõ chuyện đó. Nhật Bản vốn là nơi đặt nhiều căn cứ quân sự quan trọng của Mỹ, bao gồm căn cứ trên đảo Okinawa phía Nam, chỉ cách Đài Loan một quãng đường bay ngắn. Đây được xem là hậu phương chiến lược để Mỹ can thiệp nếu Trung Quốc đánh Đài Loan. Được biết, ông Abe, người từ chức thủ tướng vào năm ngoái, hiện vẫn đứng đầu phe lớn nhất trong đảng cầm quyền Dân chủ tự do và duy trì sức ảnh hưởng mạnh mẽ trong đảng. Đối với quan hệ Trung-Nhật trong thời gian tới, ông Abe nhận định Tokyo vẫn nên tăng cường hợp tác với Bắc Kinh, đồng thời thể hiện thái độ cứng rắn với người hàng xóm khổng lồ trong những vấn đề cần thiết. Ông cũng khẳng định Nhật Bản và Đài Loan phải làm việc cùng nhau để bảo vệ dân chủ và tự do. Ứng cử viên đảng quốc gia cầm quyền của Honduras vào cuối ngày thứ Ba 30 tháng 11 đã thừa nhận thất bại, mở đường cho đối thủ cánh tả bà Xiomara Castro, vợ của cựu Tổng thống Manuel Zelaya, trở thành nữ lãnh đạo đầu tiên của đất nước Trung Mỹ. Điều đáng nói là trong số những cam kết đáng chú ý khi tranh cử, bà Castro nói bà sẽ lập tức mở ra quan hệ ngoại giao và thương mại với Trung Quốc nếu đắc cử. Nếu tân Tổng thống Honduras giữ vững lập trường ngoại giao của mình, Đài Loan có thể tiếp tục mất đi một đồng minh ngoại giao lâu đời. Hiện tại, Honduras vẫn là một trong 15 quốc gia duy nhất có quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan. Tuy vậy, chính quyền Đài Loan hôm thứ Tư 1 tháng 12 vẫn khẳng định hòn đảo sẽ làm việc với Tổng thống đắc cử của Honduras, Xiomara Castro, để làm sâu sắc hơn mối quan hệ trên cơ sở tình bạn lâu đời. Đại sứ của Đài Loan tại Honduras, Diego Wen, đã thay mặt lãnh đạo hòn đảo Thái Anh Văn chúc mừng bà Castro. Trong một dòng tweet ngắn gọn hôm thứ Tư 1 tháng 12, bà Castro cũng đã gửi lời cảm ơn đến lãnh đạo hòn đảo. Cơ quan ngoại giao Đài Loan cho biết Honduras là một người bạn quan trọng ở Trung Mỹ và họ sẽ làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác giữa hai bên với nhóm chính phủ mới đắc cử của bà Castro. Trước khi cuộc bầu cử diễn ra ở Honduras, nguồn tin từ Channel News Asia cho biết phía Đài Loan đã cảnh báo quốc gia Trung Mỹ không nên nghe theo những lời hứa hào nhoáng và sai lầm của Trung Quốc. Trước những nỗi lo của Đài Loan, phụ tá của bà Castro cho biết chưa có quyết định cuối cùng nào được đưa ra. Điện Kremlin ngày 2 tháng 12 cho rằng nguy cơ xảy ra xung đột mới ở miền đông Ukraine vẫn ở mức cao và Moscow lo ngại về thái độ hung hăng từ phía Kiev. Bình luận được đưa ra giữa lúc Ukraine và phương Tây vừa họp bàn sách lược ứng phó với hơn 90.000 binh lính Nga tập kết sát biên giới hàng xóm. Moscow phủ nhận có ý định tấn công, trong khi cáo buộc ngược lại Ukraine muốn dùng vũ lực đàn áp Velikai để giành lại vùng Donbass. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov còn nói với báo giới, Nga xem việc Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky kêu gọi giành lại bán đảo Crimea là một sự đe dọa trực tiếp. Điều đó có nghĩa là Kiev có thể sử dụng bất kỳ biện pháp nào, bao gồm vũ lực, để cố gắng tiếp cận lãnh thổ của Nga, theo phát ngôn viên Peskov khẳng định. Nga sáp nhập bán đảo Crimea từ Ukraine vào năm 2014, kéo theo sự chỉ trích và trừng phạt của phương Tây, khiến quan hệ song phương rơi xuống mức thấp nhất từ sau chiến tranh lạnh.
Lực lượng an ninh Ba Lan ngày 2 tháng 12 cung cấp hình ảnh từ trên cao cho thấy nhóm người di cư bước đi dọc theo hàng rào biên giới Ba Lan và Belarus trên những con đường đóng tuyết giá lạnh. Biên phòng Ba Lan đã ghi nhận 58 nỗ lực vượt biên vào ngày trước đó ngày 1 tháng 12. Trong tháng 11 đã có hơn 8.900 lượt vượt biên bị ngăn chặn. Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã phủ nhận cố tình gây ra khủng hoảng di cư, đồng thời yêu cầu Liên minh châu Âu tiếp nhận một số lượng người tị nạn, trong khi Minsk hồi hương những người khác. EU đã bác bỏ đề xuất này. Cả Belarus và EU đều đổ lỗi cho nhau gây ra khủng hoảng nhân đạo ở biên giới trong suốt nhiều tháng qua. Các cơ quan nhân quyền cho biết ít nhất 13 người tị nạn đã qua đời ở biên giới, hàng ngàn người khác từ Syria, Iraq, Afghanistan lại mắc kẹt ở biên giới, trải qua những ngày túng quẫn trong sự lạnh lẽo ẩm ướt. Cái đói và cơn khát dày vào họ khi mùa đông đã tràn về. Chính trường nước Áo lại trải qua cơn chấn động với việc lãnh đạo bảo thủ Sebastian Kurz ngày 2 tháng 12 cho biết ông sẽ hoàn toàn rời khỏi vũ đài chính trị. Động thái bất ngờ này để lại khoảng trống quyền lực khó lấp đầy trong nội đảng. Vào tháng 10, ông Kurz đã từ chức thủ tướng khi bị điều tra tham nhũng. Trước đó, cựu lãnh đạo 35 tuổi luôn là nhân vật nổi bật hàng đầu trong đảng Nhân dân và trong chính trường Áo từ năm 2017, khi ông vươn lên vị trí dẫn dắt đảng và sau đó ngồi vào ghế thủ tướng, giành chiến thắng bầu cử quốc hội và thành lập liên minh với đảng Tự do cực hữu. Mới đây, ông Kurz nói trong cuộc họp báo sẽ hoàn toàn rời xa những sóng gió chính trường. Thủ tướng Úc Scott Morrison hôm thứ Năm 2 tháng 12 cho biết ông đã yêu cầu Bộ trưởng Bộ Giáo dục của nước này tạm thời từ chức trong cuộc điều tra về cáo buộc lạm dụng tình dục. Trong cùng ngày, Bộ trưởng Bộ Giáo dục Alan Tudge đã bị buộc tội lạm dụng thể chất và tinh thần của một cựu nhân viên. Tuy vậy, ông Tudge đã bác bỏ hoàn toàn các cáo buộc và cho rằng mối quan hệ giữa ông ta với người nhân viên là có sự đồng thuận của hai bên và đã xảy ra vào năm 2017. Thế nhưng Thủ tướng Morrison cho biết mức độ nghiêm trọng của các cáo buộc hiện tại cho thấy Bộ trưởng Tudge nên từ chức. Điều quan trọng là những vấn đề này phải được giải quyết một cách công bằng và nhanh chóng. Để đạt được mục tiêu này, Bộ trưởng Tudge đã đồng ý yêu cầu của tôi, đó là đứng sang một bên để các công tác điều tra được tiến hành. Nguyên văn ông Morrison nói với các nhà lập pháp Úc về sự việc ồn ào. Trong một thông tin đáng chú ý về tình hình thời tiết tại Úc, một trận lụt lớn đã ập đến miền nam bang Queensland của nước này vào thứ Tư 1 tháng 12, sau khi những trận mưa xối xả khiến các con sông bị vỡ bờ. Hàng trăm cư dân phải sơ tán tại ít nhất một thị trấn. Video do Reuters thu được cho thấy lũ lụt cuồn cuộn chảy trên diện rộng ở thị trấn Inglewood, Millmerran và Liburn của Queensland, khiến cây cối bị nước lũ nhấn chìm một phần. Theo Sở Cảnh sát địa phương, khoảng 800 cư dân đã phải sơ tán ở Inglewood sau khi nước lũ dâng cao làm ngập nhà, cơ sở kinh doanh và đường phố. Các nhà chức trách cũng đang chuẩn bị sơ tán người dân ở Yallabon thuộc vùng Goondiwindi sau khi thị trấn này ban bố tình trạng báo động khẩn cấp. Cục Khí tượng Úc BOM cho biết hơn 50 trạm đo ở phía đông nam đã ghi nhận lượng mưa vượt quá 100 mm trong 24 giờ tính đến sáng thứ Tư 1 tháng 12 và hiện tượng thời tiết gây mưa trên diện rộng hiện đã di chuyển ra khỏi bờ biển. Hy hữu trong trận lụt tồi tệ này, một nam thanh niên 23 tuổi đã bị phạt vì cố điều khiển phương tiện của mình xuống những con đường ngập lụt ở Alberta, Queensland vào thứ Ba 30 tháng 11. Cụ thể, nam thanh niên này đã cố gắng lái xe qua một đoạn dài khoảng 100 m với mực nước ngập sâu khoảng 2 m và bị cuốn trôi ra khỏi lòng đường rồi mắc kẹt vào bụi cây. Chàng thanh niên cùng con chó của anh ta đã phải trú nạn trên một mái nhà trong khi chờ đợi lực lượng cứu hộ đến. Sau khi giải cứu nam thanh niên, cảnh sát đã phạt anh chàng 551 đô la Úc vì tội lái xe không chú ý và cẩn thận. Liên Hợp Quốc cho biết khoảng một nửa dân số thành thị của Myanmar sẽ ở dưới mức nghèo khổ vào đầu năm tới do đại dịch và tình hình hỗn loạn kể từ cuộc đảo chính quân sự. Tổ chức quốc tế cũng cảnh báo rằng điều này có thể dẫn đến sự biến mất của tầng lớp trung lưu, vốn là cơ sở để phục hồi kinh tế. Cụ thể, chương trình phát triển Liên Hiệp Quốc đã công bố một báo cáo về tình hình kinh tế xã hội của Myanmar vào hôm thứ Tư 1 tháng 12 dựa trên cuộc khảo sát 1.200 hộ gia đình. Nó cho biết tình trạng nghèo đói ở nước này có khả năng quay trở lại mức chưa từng thấy kể từ năm 2005. Báo cáo cũng chỉ ra rằng các lĩnh vực dệt may, du lịch và xây dựng, phần lớn nằm ở khu vực thành thị đã bị ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch và biến động chính trị. Một nửa số người được hỏi ở thành thị cho biết họ không có tiền tiết kiệm. Khoảng 1/3 người được hỏi thì chia sẻ họ đã phải bán những chiếc xe máy, phương tiện để đi lại của mình để đối phó với cuộc sống khó khăn về tài chính. Cuộc khảo sát lưu ý rằng trong trường hợp xấu nhất, tỷ lệ nghèo ở thành thị có thể tăng gấp 3 lần. Liên Hợp Quốc bày tỏ quan ngại về tác động nghiêm trọng mà điều này có thể gây ra đối với sức khỏe và giáo dục của trẻ em.
Chuyển sang một tin tức về vaccine ngừa Covid-19. Trong cuộc phỏng vấn với đài BBC trước khi xuất hiện chủng mới Omicron, giám đốc điều hành hãng Pfizer, ông Albert Bourla đã nói rằng mọi người nên tiêm nhắc lại vaccine ngừa Covid-19 hàng năm để củng cố hệ miễn dịch chống lại virus SARS-CoV-2. Vị CEO mô tả sự phát triển vaccine Pfizer-BioNTech đã chứng minh sức mạnh và trí tuệ của con người, cũng như giúp cứu sống hàng triệu sinh mạng và tránh thất thoát hàng ngàn tỷ đô la. Vaccine ban đầu của Pfizer-BioNTech phải được trữ đông ở âm 70 độ C, tạo ra thách thức không nhỏ cho các nước châu Phi và nhiều nước đang phát triển khác vì không đủ trang thiết bị dự trữ. Tuy nhiên, ông Bourla cho biết vaccine cải tiến của hãng có thể trữ ở nhiệt độ 2 đến 8 độ C trong vòng 3 tháng. Pfizer cũng đang nghiên cứu phát triển vaccine ngừa Covid-19 cho trẻ em dưới 5 tuổi. Ngày 8 tháng 12 đánh dấu trong một năm, một loại vaccine ngừa Covid-19 đầu tiên được tiêm chủng, đó là mũi Pfizer-BioNTech tiêm cho cụ bà 91 tuổi người Anh. Qua đó cũng bắt đầu chương trình tiêm chủng đại trà của xứ sở sương mù. Đến nay, hơn 46 triệu người ở Anh đã tiêm phòng đủ các liều vaccine của Pfizer-BioNTech, AstraZeneca hoặc là Moderna. Viện nghiên cứu núi lửa quần đảo Canary hôm 1 tháng 12 vừa chia sẻ video cho thấy hoạt động phun trào dữ dội của núi lửa trên đảo La Palma, Tây Ban Nha. Sự tuôn trào tập trung chủ yếu ở sườn phía Tây Bắc, nơi có sự tích tụ lớn nhất của đá mặt vùng núi lửa. Những dòng dung nham mới không xâm chiếm thêm diện tích của hòn đảo, mà chảy chồng lên đường đi của dung nham cũ. Tuy nhiên, vẫn có thêm một thị trấn bị đe dọa là La Laguna ở phía Bắc. Giới chức La Palma đến ngày 1 tháng 12 ghi nhận dung nham đã bao phủ hơn 1.100 hecta đất, hủy hoại gần 2.700 công trình, khiến hàng ngàn người phải di tán. Tính đến nay, ngày 3 tháng 12, núi lửa ở La Palma đã phun trào ngày thứ 76 liên tiếp. Quân đội đã liên tục giúp dọn dẹp tàn trò của núi lửa, vốn bao trùm hòn đảo như cảnh phim hậu tận thế. Trong thế giới khủng long, Ankylosaria là một nhóm khủng long có ngoại hình như một chiếc xe bọc thép với bộ áo giáp dày bao bọc cơ thể. Để xơi được những con khủng long Ankylosaurus, các loài khủng long bạo chúa cần phải lật ngửa đó và tấn công vào mặt dưới cổ và bụng không bọc giáp. Tuy nhiên, đó chưa phải là điều đặc biệt nhất của khủng long bọc thép. Các nhà khảo cổ học Chile và Argentina cho biết họ đã phát hiện ra một loài khủng long bọc thép mới từng sinh sống ở khu vực Patagonia của Chile cách đây 74 triệu năm. Nó có một chiếc đuôi kỳ lạ dùng để xua đuổi những con khủng long ăn thịt. Sinh vật 4 chân ăn cỏ này được gọi tên là Stegosaurus anglo-saxon đã tham gia vào cuộc đua vũ trang thời khủng long thống trị mặt đất để có thể sinh tồn trong một thế giới đầy rẫy hiểm nguy. Stegosaurus từng là loài đặc hữu ở Nam Mỹ, theo nhà khảo cổ Jonathan Kaluza của quỹ Azara cho biết. Chiếc đuôi gai của nó tương đối ngắn và nó cũng có ít đốt sống hơn các loài khủng long bọc thép khác. Một vài nhà khoa học đã so sánh chiếc đuôi gai này với chiếc chùy gắn vũ khí nhọn của chiến binh Aztec thời xưa. Stegosaurus sống ở cực Nam châu Mỹ trong kỳ phấn trắng, buổi hoàng hôn sắp khép lại thời đại khủng long. Sinh vật này nhỏ hơn đáng kể so với các loài khủng long bọc thép, nó chỉ dài khoảng 2 mét. Và có cái miệng nhọn như mỏ của chim, dùng để bóc tách lớp vỏ của cây cối khi tìm thức ăn. Stegosaurus đã sống cùng thời với khủng long cổ dài 4 chân, khủng long ăn thịt 2 chân, rùa, ếch và các loài động vật có vú nhỏ bên bờ sông uốn khúc của Chile. Hóa thạch gần như hoàn chỉnh của nó được khai quật từ một ngọn đồi dốc trên địa hình khắc nghiệt gần công viên quốc gia Torres del Paine của Chile. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngay hôm nay để luôn đồng hành cùng với chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!